Và các bạn cũng bắt đầu ván đấu rất hay này. Tân Kỳ Vương Vương Khuếch là người đi tiên. Vương chơi khởi mã cuộc để thăm dò đối thủ. Nhất đối trận bằng tiên nhân chỉ lộ. Vương pháo 8 bình chính. Nhất mã 2 tiến 3. Vương xuất xe tạo thành thế trận tam bộ hổ. Nhất xe 1 định 2. Vương kéo pháo quá cung. Một khai cuộc rất lạ lẫm đang được Vương Khuếch tạo ra. Nhận thấy cánh trái của Vương bắt đầu chen chúc, Nhất nhanh tay pháo 2 tiến 4 để gia tăng sự chật chội. Vương lên mã. Nhất mã 8 tiến 9. Vương không chơi xe 1 bình 2 một cách tự nhiên, mà thông thả lên tường làm đoán chắc phòng tuyến. Nhất xe 9 bình 8. Vương sĩ 4 tiến 5, dọn đường cho xe xuất ra lộ 4. Nhận thấy đội hình của mình đã xuất động đầy đủ, Nhất hạ lệnh cho sông mã phi lên hà, sẵn sàng nhảy qua sông cướp bóc trấn lồn. Dù biết rằng nếu để mã ăn tốt thì mã mình sẽ bị đè bẹp, nhưng Vương cũng không thể tốt 7 tiến 1 để khai thông cho nó. Nhất sẽ nhanh chóng đổi tốt rồi pháo 8 bình 3. Vừa mở mặt xe, vừa có nước tiên tóc mã. Cờ đen sẽ phản tiên một cách rầm rộ. Do đó Vương cam lòng để tốt 7 hy sinh. Anh chơi xe 1 bình 4. Nhất ăn tốt. Vương vẫn chưa có động thái đáp trả, chỉ nhẹ nhàng lên tốt kiềm chế mã biên. Đúng như câu ta càng nhân nhường địch càng lấn tới, Nhất hùng hổ cho pháo tiến thêm 2 nấc đè bẹp con xe của Vương. Đến nước này Vương mới cho pháo 9 tiến 4 ăn tốt để giải tỏa bớt không gian. Nhất pháo 8 tiến 5 gây sức ép từ cả hai cánh rất khó chịu. Vương tiến xe lên hà. Nhất thấy vậy thì càng có lý do để tạt pháo ra biên, chuẩn bị đâm xuống đáy tạo thế pháo giác. Theo nhận định của Tóc Cờ Tướng, khai cuộc của Tân Kỳ Vương trong ván này rất đáng quan ngại. Hệ thống pháo quá cung vận hành không trơn tru đã khiến đội hình mất đi sự cơ động. Vương Thi Nhất dù đi hầu nhưng đã nhanh chóng pressing toàn sân để gây áp lực, kìm hãm tối đa sự phát triển của quân đỏ. Rõ ràng đụng độ với một cao thủ hàng đầu như ngoại tinh Lai Khách thì không thể muốn gì chơi nấy. Một khai cuộc chỉnh tề bài bản là rất quan trọng. Tuy nhiên cục diện của bên đỏ cũng chưa rơi vào tình trạng ngợp thở hoàn toàn. Giờ là lúc Vương Khuếch cần phát huy công phu trung cục lăng lệ của mình để sốc dậy toàn quân. Vương cho pháo 9 bình 7 đuổi mã. Nhất chỉ có một lựa chọn là mã 3 thoái 4. Vương xe 4 bình 6 tiếp tục truy kích mã, nhưng Nhất xử lý rất quái, chịu khó thoái mã về trung tâm để kiếm một nước tiên chóc pháo. Vương pháo 7 bình 9. Rồi Nhất thọc pháo xuống đáy chực chờ thời cơ. Vương không yên tâm với xe pháo của đối thủ nên lật đật cho xe trở về lộ 4. Nếu Nhất đâm xe lưỡng chiếu thì Vương thoái xe về ép đổi. Dù sau khi đổi quân, cánh trái của anh cũng chưa sáng sủa là bao, nhưng nếu bớt đi mối lo ở cánh phải thì Vương có thể tập trung tâm trí để giải phóng cánh trái của mình. Nhất chơi tiếp tốt 7 tiến 1. Vương lên tốt biên. Nhất liên kết sông mã. Vương xe 4 thoái 2 để thoát khỏi chân mã. Nhất lên tốt 10 đổi để đưa mã tiến lên theo đường biên. Vương mặc kệ. Anh cho tốt 9 tiến 1 làm nhiệm vụ 5 vùng. Nhất ăn tốt. Vương mã 7 tiến 6. Đang phục chơi tiếp mã 6 tiến 8. Hồng giải phóng cho con xe thiếu oxy, nhưng Nhất vẫn tỏ ra rất khó chịu, chấp nhận tiến tốt 3 để cản mã lại. Vương thấy vậy thì nhảy mã cướp luôn trung binh. Lực lượng bên đỏ đã bắt đầu thâm nhập sâu hơn vào lãnh thổ của Mi Đệ Nhất. Đội hình của Vương Khuếch tuy có hơi kém phân, nhưng Vương Thi Nhất muốn phát triển lợi thế của mình không phải là điều dễ dàng. Nhất cho xe 2 tiến 3,
mở rộng vùng quan sát. Vương Mã Năm tiến 7. Những nước lượng mã vòng vèo rất chịu khó của Tân Vương. Vương Khuếch vẫn đang ấp ủ ý định thoái mã che mặt xe để giải phóng cho xe lộ 8 của mình. Nhất thừa sức hiểu được dụng ý của đối thủ. Anh lập tức tương kế tụ kế bằng một nước rất khó chịu là pháo 2 thoái 2. Pha xử lý nói lên trình độ mượn gió bẻ măng thượng thừa của cao thủ số 1 Kỳ Đan. Nếu Vương thoái mã như kế hoạch thì Nhất sẽ tiện đường vật pháo chém tốt. Nước sau sẽ chơi pháo 7 bình 8 và tạo ra một thế công rất mạnh. Nếu không sát cục được thì cũng làm cho hàng thủ của Đỏ xáo trộn nặng nề. Đỏ không thể nào ngăn cản được nước pháo 7 bình 8 trừ khi phế công pháo lộ 6 và chấp nhận kém quân. Nếu để ra hình cờ này thì Vương Khuếch sẽ bị hành cho ra bả, chắc chắn là như vậy. Trở lại ván đấu, Vương bình tĩnh lên tường diệt tốt, không dễ gì mắc mưu đối thủ. Dứt lại pháo 2 tiếng 1. Vương thấy chưa có gì đáng ngại nên ung dung cho pháo 6 bình 7, âm thầm phản kích vào trục lộ 3 của Nhất. Nhất đâm xe chiếu, Vương chống sĩ. Nhất xe 8 bình 7, Đan Phục thoái xe lấy mạng con mã của Vương. Tình huống cờ đang ngày càng phức tạp. Nếu bên Đỏ ứng biến không khéo thì rất dễ bị thất thế, vì phía bên kia là một Vương Thiên Nhất với khả năng truy quét và khai thác sơ hở như một cỗ máy được lập trình. Dường như đã dự tính từ trước, Vương Khuếch không hề dao động mà đối phó rất quyết đoán bằng nước tượng 7 thoái 5. Nước cờ tương kế tụ kế rất hay. Ván đấu chính thức bước vào giai đoạn cao trào. Nếu trước đó Nhất dụ Vương thì giờ Vương đang dụ lại Nhất. Nếu Nhất rút xe ra ăn mã thì Vương về tường, phế trước một xe cho Nhất ăn. Nhất ăn xe, Vương nổ pháo chiếu tướng. Nhất lên sĩ, Vương pháo trùng chiếu tướng. Lúc này buộc xe đen phải rút về hy sinh. Sau khi ăn xe, Đỏ vẫn đang phục thoái mã tạo thành tuyệt sát. Đen buộc phải cho mã 5 thoái 3 phòng thủ. Đỏ lên sĩ róc xe, đen chạy xe. Đỏ lên tường, đen ăn tường. Đỏ xe 8 bình 7 bắt mã. Vương Khuếch phế một mã nhưng tạo ra một lực công kích rất mạnh. Tới đây buộc cờ đen phải thoái thêm một mã để co cụm phòng thủ. Còn nếu sai lầm nhảy mã chém pháo thì sẽ lập tức lâm nguy với tam tử đồng biên của Vương. Qua những diễn biến vừa rồi, có thể thấy nước tượng 7 thoái 5 của Vương Khuếch là một đáp trả đầy gai góc, sẵn sàng phế mã để sở hữu một thế tứ tử đồng biên lợi hại. Nếu thần kinh không đủ lì lợm thì sẽ không dám chơi như vậy trước ngoại tinh lay khách. Trong thực chiến, Vương Thiên Nhất e dè mối nguy từ con pháo lộ 7 nên không dám thoái xe ăn mã. Nhất xe 2 bình 3 bắt đôi pháo mã. Đây là cách chơi giúp anh vẫn bắt hơn chủ lực của đối thủ, đồng thời kiểm soát được lộ 3 để tránh nguy hiểm. Vương thoái tường ăn xe, Nhất ăn lại xe. Sau nước cờ này, chắc chắn Vương Khuếch phải mất một trong hai quân pháo mã. Đây là cái giá anh phải trả vì dân 7 phế mã không thành. Nhưng Vương không lấy đó làm thất vọng. Thua kèo này anh đã bày sẵn kèo khác. Vương cắm xe xuống đáy, mời đối thủ tự nhiên thích ăn gì thì ăn. Dù Nhất xơi quân nào thì Vương cũng có biện pháp đối phó tương ứng. Giả sử Nhất tiến xe ăn pháo, Vương sẽ ăn tường dọa cục. Nhất lên sĩ, Vương đâm thêm một pháo xuống tiếp tục dọa cục. Nhất gác sĩ lên, Vương ủi nát một sĩ để khởi đầu cho quá trình tàn phá của mình. Bên đen khó lòng ăn ngon ngủ yên với tam tấu của Đỏ. Trở lại ván đấu, Nhất nhận định rằng con mã Đỏ có thể gây ra nhiều rắc rối nên thoái xe tiêu diệt. Vương nổ pháo chém tường, Nhất lên sĩ. Lúc này mình đoán rằng Vương sẽ lập tức đâm thêm một pháo xuống để tạo thế chiếu rút, nhưng vẫn chưa.
Vương chậm rãi từ 7 tiếng 5. Nhất thoái pháo. Rồi Vương chơi tiếp một nước rất cao là tốc 5 tiếng 1. Rất hay thưa các bạn. Đúng là đẳng cấp của kỳ vương Trung Hoa. Vương đang chiếm quyền chủ động trên mặt trận tấn công, nhưng không hề tỏ ra nóng vội, cẩn thận rao trước đón sau rồi mới ra tay một lần. Hai nước lên tường rồi lính tốt của Vương có mối quan hệ keo sơn chặt chẽ với nhau. Tốt và Tường cùng hợp sức đào một địa đạo để mã nhảy qua trung lồ rồi đáp lên đầu tường, sẵn sàng chi viện thêm cho xe pháo ở trên. Khuếch Đại Thiên Vương đang muốn dập Vương Thiên Nhất bằng tất cả sức mạnh chủ lực của mình. Những tính toán vừa rồi đã nói lên một tầm nhìn đại cục tuyệt vời của nhân viên kinh doanh kiêm kỳ thủ cờ tướng. Mì Đệ Nhất lúc này hơn một quân nhưng chẳng vui vẻ gì. Anh đã được ăn xôi thì giờ phải chịu đấm là điều hiển nhiên. Nhất lo ngại Mã Đỏ tiến lên sẽ thêm phiền phức, nên cho Mã Năm tiến 4 để chặn đường. Đây cũng là suy nghĩ tự nhiên. Nhưng Nhất không ngờ rằng nước cờ này đã khiến anh rơi vào ổ kiến lửa của Vương Khuếch. Vương không khỏi hớn hở, lập tức xuất cao chiêu tốc 5 tiếng 1 tấn công Mã Đen, truy quét vào điểm mà Nhất không đề phòng. Nhất nhảy mã ăn tốt. Lúc này Vương mới pháo 9 tiếng 2, chuẩn bị rút xe ra sát cục. Nhất phải cho xe 3 bình 1 đè đầu pháo đỏ, không có lựa chọn nào khác. Nhưng đó không phải là vấn đề. Vương nhẹ nhàng pháo 7 thoái 4 bắt lại một mã, cân bằng chủ lực. Đây là thành quả xứng đáng của sự kiên trì và những nước điều binh trác tuyệt được Vương tính toán khôn khéo, xảo diệu. Nhất ngán ngẩm về sĩ. Vương bình pháo ăn mã một cách ngon lành. Tới đây Nhất cho tướng 5 tiếng 1 luôn, ngậm ngùi bỏ lại Đoan Tùy Tùng để rộng đường tháo chạy. Sau khi đoạt lại quân, lợi thế chính thức rơi vào tay Vương Khuếch. Một pha lật kèo đầy ngoạn mục của Tân Vương. Vương được nước lớn tới, bình xe chém tiếp một sĩ. Nhất thoái mã tróc xe, mời Vương xơi luôn con sĩ còn lại. Vương ăn sĩ luôn. Nhất xe 1 tiếng 1 ăn tốt. Để bảo vệ pháo trung lồ, Vương có nước xử lý rất quái gở là pháo 9 bình 5, chiếm luôn ngai vàng của tướng đen. Vừa rồi là chuỗi những nước cờ thăng hoa cảm xúc đậm màu ma mị của Vương Khuếch, khiến người xem không khỏi tán thưởng. Từ đầu ván đấu, anh như một chiếc lò xo bị nén chặt, để rồi bây giờ bung ra những lực đàn hồi vô cùng mạnh mẽ, chính thức đoạt lại thế trận từ cao thủ số 1 Kỳ Đàn. Đây chính là bản lĩnh, là đẳng cấp của Tân Kỳ Vương. Nhất bình tốt, Vương mà 3 tiếng 5. Thì ra Vương cho pháo ngồi vào ghế của tướng không phải để làm màu, mà anh muốn dùng con pháo trước làm lá chắn để mã thuận lợi nhảy tiếp qua lỗ 4. Điều đáng nói ở đây là Vương đang mượn chính con tướng của Nhất để làm cầu nối liên kết song pháo, phải nói là bá đạo trên từng hạt gạo. Vương Thiên Nhất hiểu rằng nếu để con mã này vượt sông thuận lợi thì mình lại càng khổ sở. Giải pháp của anh là thoái pháo tróc xe, chấp nhận mất thêm một tường, sau đó bình pháo tiêu diệt con pháo ba trợn. Vương pháo 5 tiếng 4 ăn pháo. Thông qua việc đổi pháo, Nhất tạm thời chặn đứng được ý đồ vượt sông của mã. Một cuộc đấu trí cân tài, cân sức và cân não khiến chúng ta không thể nào rời mắt. Nhất C1 bình 3, Vương lên sĩ. Nhất phóng pháo qua hà, mục đích chỉ có thể là chuyển qua cánh phải để quấy rối. Vương thấy vậy thì quyết định mượn nước đẩy thuyền. Anh chơi C4 bình 3 tróc pháo, pháo bình qua lỗ 1, rồi Vương mã 5 tiếng 4 áp sát kinh thành tướng đen. Phòng tuyến của Nhất bây giờ vắng tanh như chùa Bà Đanh. Chủ tướng muốn có người rót nước pha trà cũng không còn ai để sai khiến. Cảnh tượng thật hiu quạnh sâu thảm. Mỗi nước cờ của Nhất lúc này phải được tính toán thật cẩn thận.
Vì xe mã phối hợp nguy hiểm thế nào thì cả người trong nghề lẫn người ngoài nghề đều biết. Nhất thấy bên đỏ vẫn chưa có sát cơ, mình vẫn còn thời gian để làm gì đó. Nhất đâm pháo chiếu tướng, ép Vương về tường, rồi phi xe chém tường phục sát. Vương nhảy mã chiếu, Nhất bình tướng. Vương tính toán sơ lược, nhận thấy chưa có đường hạ sát nên chơi sĩ 5 chiến 6 hóa giải nguy hiểm, rồi mới nghĩ cách để truy sát tướng đen. Vương Thiên Nhất biết đây là khoảng thời gian quý giá để anh tăng cường phòng thủ. Với một xe một pháo thì tất nhiên không thể đụng tới cái móng tay của tướng đỏ, nên Nhất chỉ mượn thế chiếu rút để lấy nước tiên. Anh rút xe về hàng tốt, Vương lên sĩ. Nhất thoái tiếp một pháo về tróc mã, Vương mã 3 tiến 1. Nhất tướng 4 bình 5 dọa sát, Vương lên tường. Nhất xe 3 bình 2. Vương chơi tiếp một nước khó hiểu là tượng 5 thấy 7. Không rõ anh đang đề phòng điều gì. Nhất bình xe tróc mã, Vương mã 1 tiến 3. Liệu nước tróc mã vừa rồi của Nhất có phải là cổng rắn cắn gà nhà? Vì nó càng cổ vũ mã đỏ phi xuống đáy đưa tướng vào trong, đang sẵn sàng rút xe ra đầu độc con xe của Nhất, hoặc tính toán những đòn phối hợp xe mã để dồn ép tướng đen. Trong giờ phút căng thẳng, Nhất đã giải quyết vấn đề theo cách hết sức bất ngờ, đó là đâm xe chiếu tướng. Phải chăng lại thêm một sai lầm nữa? Vương xe 4 thoái chính để mã chiếu tướng, nước sau sẽ bình xe bắt chết xe đen, định đoạt thắng lợi. Nhưng dừng lại một chút, Vương bỗng giật mình nhận ra rằng mình đã rơi vào cái bẫy thăm nho của ngoại tinh lay khách. Lúc này Nhất chỉ việc tướng 5 thấy 1 ăn pháo mà không sợ bị mất xe. Vì nếu Vương bình xe ăn xe thì Nhất có nước pháo 1 tiến 7 chiếu tướng và bắt lại xe. Nhất sẽ hơn trắng một chủ lực, cầm chắc thắng lợi trong tay. Quả là bi kịch. Bi kịch đã thực sự ập xuống đầu của Tân Kỳ Vương. Con tường lộ 7 đã phản chủ và trở thành tội đồ. Sự nhiệt tình không cần thiết của nó đã bị Nhất lợi dụng triệt để, quá thâm độc cho những nước điều binh của King Skyforce. Anh đã cho thấy sự lão luyện của mình ở giai đoạn tàn cục này. Thì ra Nhất không hề sai lầm khi chơi C2 bình chính, mà chính nước tượng 5 thoái 7 của Vương Khuếch trước đó mới là sai lầm. Một sai lầm chí tử trong một thời điểm mà cờ của Vương tràn đầy hy vọng thắng lợi. Một pha lật kèo không thể ngờ của tượng Kỳ đệ nhất nhân. Vương cố bình tĩnh lại để tìm biện pháp cứu vãn. Vương mã 3 thấy 4 chiếu tướng. Pháo tất nhiên không thể vượt mã, sẽ bị mất con xe lộ chính. Nhất tướng 5 tiến 1. Vương thoái mã chiếu, tướng 5 lại thấy 1. Vương ngoại tàu chiếu tướng, Nhất lại lên tướng. Bước đi của tướng ung dung đỏng đảnh, vì nó hiểu rằng một mã không thể làm gì được mình. Chỉ cần tướng đen duy trì sự có mặt của mình ở lô 5 để khóa con sĩ giữa của Vương Khuếch, thì pháo đen chắc chắn bắt lại được xe đỏ trong trường hợp xe đen bị tiêu diệt. Tân Kỳ Vương đã hết cách. Anh chỉ còn biết thoái mã diệt pháo để vớt vát lại quân lực. Đó cũng là những nỗ lực đáng ghi nhận cuối cùng của Vương Khuếch. Nhất bình xe ăn xe, Vương bình tướng ăn lại xe. Nhất tốt 8 tiến 1 bắt chết tốt 3 của Vương. Sau khi trải qua tấn bi kịch nghiệt ngã, Vương Khuếch chấp nhận bấm nút xin thua, khép lại một ván cờ không trọn vẹn. Vì cờ đen đã kém hẳn 2 tốt và gãy một tường, nên không còn cơ hội thủ hoa. Một ván đấu rất hay nhưng cũng rất đáng tiếc của đương kim vô địch Trung Quốc Vương Khuếch. Vương Thiên Nhất dù bị lật kèo ở trung cục nhưng đã tỏ ra cao tay trong giai đoạn tàn cục quyết định. Chỉ từ một nước xuống tường sai lầm của Vương, Nhất đã phát hiện ra và lập tức quay xe qua lộ chính, lật ngược tình thế, giành lấy thắng lợi.
Đúng là cỗ máy khai thác sơ hở chính hiệu, tiếp tục khẳng định vị thế long tài nhân gian của mình. Xem ra Vương Khuếch vẫn cần thêm thời gian để trau dồi bản lĩnh trận mạc của mình. Khả năng ứng biến chung cục sắc sảo để chiếm ưu thế vẫn là chưa đủ. Anh cần phải mài thật bén lưỡi đao của mình, cũng như tránh các sai lầm chí tử như trong ván này. Thời gian vẫn còn dài và chúng ta hãy cùng chờ đợi sự hoàn thiện của Vương trong tương lai.